Em không dám nói với mẹ là em muốn là một người nam, nên mà em nói là đợt đó là em nói là con thích để như vậy, em còn giấu. Con thích để như vậy. Tại vì con thấy nó thoải mái. Xong rồi sau khi mà lên đây rồi á, khoảng tầm 1 năm á, mới dám về nói với mẹ như vậy là con muốn là một người nam. Mà cấp đó là mẹ với cha nó là nó nít mà nó nói gì thôi chứ không có đâu. Xong rồi thì em vẫn giữ cái quan điểm từ đó giờ là bây giờ mẹ cũng kiểu như cũng buông xuôi theo em, nhưng mà trong cái mong muốn là vẫn là muốn là em theo tự nhiên là lấy chồng sinh con, kiểu như là ở dưới quê mà phải có con, kiểu như mẹ cứ giữ cái quan niệm là phải có con mới hạnh phúc, kiểu như vậy. Nhưng mà em thì 19-20 tuổi đầu mà kêu có con, trời ơi. Em cảm thấy như bà mẹ kiểm soát em chặt hơn. Đề nghị em tới khám, cũng có bác sĩ tâm thần, cũng có bác sĩ tâm lý, bác sĩ di truyền học. Em chỉ đồng ý tới bác sĩ tâm lý thôi. Thực ra cũng không phải chính xác là bác sĩ tâm lý nữa, ra chỉ là chuyên viên tâm lý thôi. Còn ngay cả bác sĩ tâm thần và bác sĩ bên di truyền học em từ chối. Bởi vì chắc chắn là cái kết quả nó sẽ không làm hài lòng. Vì ba mẹ em chỉ muốn kiểm tra em có gì bất thường. Em nói tất cả nó là bình thường, chỉ cái suy nghĩ mình nó khác thôi. Thì ba mẹ em mới nói là suy nghĩ khác thì vậy thì đi bên bác sĩ tâm lý đi, để điều trị cái suy nghĩ nó quay trở về bình thường. Gặp hai chuyên viên tâm lý thì mọi chuyện còn tệ hơn. Chị ta cũng, em cảm giác như kiến thức rất là biết sơ khai về vấn đề này thôi, chỉ nhầm lẫn những khái niệm, chỉ nói rất là sai về những khái niệm. Buổi diễn ra rất là nhanh thôi, mà em cảm giác như chị ấy nói không quan tâm đến cái cảm xúc của cái người nghe cho lắm. Và cuối buổi thì chỉ mong là đừng hóa đơn thanh toán tiền, vậy thôi. Em không quan tâm cái chuyện tiền bạc, nhưng em quan tâm đến cái chuyện mà ba mẹ em là cái người tin tưởng, cái người chuyên viên mà tìm tới đó, thì ít ra họ phải có cái kiến thức rõ ràng, họ nói cho ba mẹ em hiểu. Bởi vì cái tình thế đó thì ba mẹ em sẽ tin người ngoài hơn, tin những người có bằng cấp học vị chuyên viên tâm lý hơn là tin con mình. Nhưng mà qua 2 lần như vậy thì coi như em mất niềm tin hoàn toàn vào những chuyên viên tâm lý. Thiếu là ba mẹ nhìn nhận mình là con trai. Nếu như có một ngày nào đó mà ba mẹ nói với mọi người á là đây là con trai của tôi, thì chắc là vui lắm. Bữa có lần là mình đã phẫu thuật ngực rồi, thì bữa đó trời mưa cho nên là ở nhà không có mặc áo, chạy ra để đem đồ vô luôn. Thì chắc là nhà hàng xóm thấy, không biết có nói gì hay không, mà mẹ tự dưới chạy lên nói là mai mốt phải mặc áo vô, sao cởi áo như vậy. Mặc dù lúc đó đã phẫu thuật rồi, nó là không có cái gì hết, nhưng mà vẫn nói như vậy. Lúc đó em đã phản ứng, tại em rất tức. Nó đã tốn tiền, chịu đau, chịu đớn để phẫu thuật ngực cho giống đàn ông rồi, bây giờ còn cái gì nữa đâu mà lại như vậy. Mẹ im, mẹ không nói gì hết. Thì thoảng người ta hỏi là con trai lớn chị à? Nên em bảo con trai lớn, xong rồi em cười. Thì vui lắm, em thấy hạnh phúc lắm. Em bảo ước gì mẹ ngày nào cũng như thế. Vì cũng có những lúc mẹ chắc là mẹ tự ngại với cả xã hội thôi, thì mẹ bảo không, em là con gái đâu, những người mà đã quen biết lâu ấy
Mẹ nghĩ là người ta biết thì mẹ nói như thế. Còn những người xa lạ mà mới quen thì mẹ hay bảo em là con dai đầu của mẹ. Em nghĩ là em đấu tranh thì gia đình em cũng thế. Mọi người cũng phải đấu tranh vì họ cũng không hiểu giống như em thế. Em phải tìm hiểu mãi mới biết mình là ai, mới biết là vì sao mình được sinh ra như thế này, vì sao mẹ trở thành một người đặc biệt như thế. Thì em nghĩ là gia đình mình cũng sẽ có những cái cuộc đấu tranh như thế. Lúc đầu thì đợt trước thì bọn em cắt tóc, làm kiểu dạng như là em trên nuôi tóc dài ấy, thì em cắt tóc là con trai, thì em đi xin việc ấy, thì em đi điệu ấy, thì bảo là ô hóa ra là BD à. Thế xong bảo là vâng ạ, có sao không ạ? Bảo là ôi sang phai nhớt kiểu này thì không thể, chắc là không làm được việc đâu. Cô là đau đớn nhất khi mà con cô mà khi mà về tới nhà, đi vào trong nhà, cái ánh mắt đầu tiên của một người mẹ là nhìn trên mặt. Có nghĩa là bữa nào mà không bị tổn thương hay nựng mẹ, nựng con Ki rồi tới cái nựng mẹ nè, tục tưng là bữa đó là bạn không bị tổn thương. Nhưng khi bạn xô cửa vô phòng, ném cái cặp một cái rầm, đóng cửa phòng một cái rầm một cái, là trùm cái mền, là bữa đó nặng nề. Nhưng cặp mắt khi mà nó có bị tổn thương về, nó nhìn cô giống như là nó căm, hay là nó giận, hay là nó không có phải là thể hiện mà trách móc á. Có nghĩa là nó nhìn cô, hay là cảm nhận của mình có tội với nó. Khi nó nhìn thì mình cảm thấy nó trách mình, nó trách mình, nó đang bị tổn thương, rằng là mình sanh, tại sao mình phải sanh ra nó như thế để nó bị xã hội kỳ thị, làm tổn thương nó như vậy. Cặp mắt nhìn mình cảm thấy đau lòng. Đau lòng nhất là cặp mắt khi mà bị tổn thương nhìn, không biết là cái cảm giác của mình, hay là mình nghĩ rằng là mình do mình. Thì cái lúc đó là Tết cả nhà em, ba mẹ con mới đi lên Đắk Lắk chơi. Thì Đắk Lắk là cái khu vùng đó thì chắc chắn là vùng nông thôn chứ không phải vùng thành thị. Thì lên chơi, cái bà cô, em gọi là bà cô, thì thấy mình, gặp mình, xong bảo bữa nay nó khác thật, nhìn chẳng giống như hồi nhỏ nữa, sao bữa nay càng ngày càng giống con trai vậy con. Tức là nói với mình như thế. Thì mình nghĩ thì con không biết đâu, nó làm sao, thì giờ giống như kiểu là trước nó chưa, nhưng mà bây giờ dạng như kiểu nó lớn rồi, nó bắt đầu nó thay đổi, không sao đâu, bình thường. Thì em chỉ nghĩ người ta chỉ hỏi thăm mình lúc đó thôi. Cái đến khi mà giống như kiểu người ta dắt mình qua người nhà chơi ở bên đó, thì người ta giới thiệu thằng này là con của cô này, xong bắt đầu giới thiệu em. Ủa vậy thằng này là con ai? Có một người nào đó hỏi em như vậy. Thì không phải thằng đâu con đấy, cứ đi đính chính dùm, nó là thằng hay con kệ nó đi. Bảo là cái đứa này là con của cô này, cái đứa này là con này. Mình đưa ra một cái kiểu là nói là làm cho người khác không cần phải quan tâm đến giới, cứ phải đi sang mình đính chính dùm, trong khi cái việc đó là việc của nhà nước. Trời ơi, em bảo nghe xong một cái, cái cảm giác lúc đó nó trùng hẳn xuống, kiểu như là muốn về cuộn chăn đi ngủ sướng hơn. Đi thăm ra mà xong tự nhiên mình kiểu như là, xong lúc đó tại vì xung quanh là có mấy đứa nhỏ cái tuổi mà 12, 13 rồi 15, 16 ấy. Nó bắt đầu từ một ánh mắt nó nhìn mình đang vui kiểu chào đón, nó quay lại. Xong rồi cái đợt cũng những cái người đó, hôm mới đây nhà em sửa nhà, cái là tôi xuống chơi, cái con bé kia là, em chào anh. Tức là nó nhìn mình lúc đó em đã khác rồi, khác hơn nhiều. Em chào anh có phải là cái chị hồi trước lên chơi không? Em bảo cười trừ nữa, cái việc mình suốt ngày phải cười trừ. Tự nhiên có một về thì mẹ người yêu em lại nhắn tin với em bảo là thế từ ngày mai thì em sẽ không sang chơi được với anh nữa. Thì em nghĩ thế là em đã biết là chắc chắn có chuyện gì đấy xảy ra thì người em mới không sang chơi nữa. Thế là người em bảo là không có chuyện gì cả, em giờ chắc công việc bận thì em sẽ không hay sang chơi với anh thôi, thì thỉnh thoảng em mới sang được. Thế em cũng nghĩ là chắc là công việc nhiều thật. Nhưng mà đến hồi mà khi mà có một lần em về ở chung ấy ạ,
Thế là em xem điện thoại, người yêu em thì là cấp trên người yêu em nói nhắn tin với người yêu em bảo là nếu như mà còn tiếp tục sang nói chuyện với em ấy, sang chơi nói chuyện với em, một là em sẽ bị đuổi việc, hai là người yêu em sẽ bị đuổi việc. Thế bây giờ là phải hạn chế sang chơi với em. Thế là từ khi mà em đọc được cái tin nhắn đấy thì em nghĩ trong đầu là đây là, với cả là cái đấy cũng là một cái tác động, với cả là tác động thứ hai đấy là những cái người công nhân ở đấy họ không phải bằng tuổi mình, họ tầm 40, 45 rồi lên, các cô ấy tầm già rồi cũng không phải trẻ trung nữa. Những cái suy nghĩ của cô ấy về cái thế giới của mình thì trước bằng mặt thôi chứ không phải là bằng lòng được. Một lần mình đi ăn bánh mì ở trước cái chung cư á, thì cái cô bán bánh mì rón rén chạy ngồi lại gần với mình. Con nhà con là có thể ở chung với lại cái thằng BD không? Xong cái mình kiểu ngỡ ngàng á, nhìn cổ nó, cô không có được nói nó là thằng BD nha, cô phải gọi nó là con nhỏ, bởi vì bây giờ là người ta là con gái rồi, người ta đã là người chuyển giới chứ không phải là người ta là cái thằng đâu. Cái nó không, cháu cô là ban ngày nó là con trai, ban đêm nó là con gái, nó đi diễn đám ma, nên cô vẫn gọi nó là ban ngày vẫn gọi thằng tí thằng tèo, còn ban đêm thì mới mà chả bao giờ mình gặp nó, mình nói chuyện nó ban đêm hết, nên cô nghĩ là cô nghĩ là bạn này cũng vậy. Cái xong đó cái mình nói là thật ra có rất là nhiều những cái loại nhóm khác nhau, và có những bạn thì các bạn chỉ thích thể hiện về việc biểu diễn, các bạn trình diễn thì các bạn ăn mặc như là người nữ thôi, còn bạn mà ở chung với lại nhà con là bạn đó là một người chuyển giới nữ, nghĩa là bạn đó đã lên kế hoạch cho việc thay đổi bản thân để mà trở thành một cái người toàn diện như bạn đó mong muốn. Gặp một người mà có cái tính cách mạnh á, họ sẽ đùng không thèm ăn bánh mì nữa, và khi gặp lại là không thèm nhìn mặt nữa, nhưng mà mình vẫn ăn bánh mì và mình vẫn nói chuyện với cô rất là vui vẻ, và mình cũng vẫn nói chuyện với cô là con cô cũng có một người giống như mình, và mình cũng chia sẻ với cô là nhiều khi cô kêu BD thì cũng đúng thôi, nhưng mà cô nói vậy thì cũng rất là tổn thương, thỉnh thoảng nghe vẫn rất là buồn, tại vì dù sao con cũng cố gắng để con được làm con gái mà, cô chỉ cần gọi con là con gái thôi cũng là vui rồi, đâu nhất thiết cô gọi là BD đâu. Đó thì mình cứ như vậy thì cứ bằng một cái sự chân thành nhất thì người ta sẽ dần người ta sẽ thay đổi. Tất cả giấy tờ bên ngân hàng của mình á đều là nữ hết, thì họ hay gọi điện thoại với mình thì mình bắt máy lên alo, cái kêu là dạ cho em gặp Linh, cái mình kêu là Linh đây, kêu là không, anh là anh trai của Linh hả, cho gặp Linh đi. Linh giọng con gái mà nó phải giọng con trai đâu. Là họ hỏi gì xong rồi mình cố mình xác minh là mình là nữ để mình thông qua cái việc ngân hàng của mình. Họ cũng kêu là khi nào mà anh cho Linh nói chuyện á thì tôi mới nói chuyện, còn không thôi. Họ là vẫn cố chấp là như vậy, mặc dù mình nói là anh ơi tại vì em đang bị cảm, em đang bị khàn giọng, em nói chuyện giọng nam thôi, mình thường nói chuyện giọng nữ. Thật ra thì có một cái cột mốc đáng nhớ là vào tháng 6 năm 2017 vừa rồi thì em có xin ra riêng. Em có xin bố mẹ ra riêng ở với cả Linh Ngọc. Nhưng mà em cũng xin bố mẹ rồi, nhưng mà bố mẹ cũng đồng ý. Thì đến thời gian đấy thì bố mẹ vẫn chưa chấp nhận hẳn đâu, chỉ có thể được mặc đồ con gái thôi, chỉ có thể được mặc đồ quần áo con gái ra đường thôi, chưa được bố mẹ đưa đi các cuộc vui chơi của bố mẹ, chưa bao giờ bố mẹ đưa đi. Thì em có xin ra ngoài, và đến ngày thứ 4 thôi em ở ra ngoài thôi, mẹ em yêu cầu em về. Bố em bảo là mày về đi, mẹ mày buồn lắm, mẹ mày không có mày, mẹ mày buồn lắm, xong về đi, mẹ mày lo cho mày, sao mày phải ra riêng như thế, bố mẹ lo cho mày lắm. Thế nên em lại trở về. Và lúc đấy thì em có đi em có việc phải ra chỗ làm, thì lúc đấy là em có mặc bộ đồ con gái. Thì bố em bảo thôi lên xe tao chở. Thì lúc đấy là lần đầu tiên mà em được bố em chở trong cái hình hài của một người phụ nữ. Cảm giác ngồi sau xe rất là hạnh phúc, và bố em không ngại ngần gì. Và từ cái quãng thời gian đấy là bắt đầu bố em có thể đưa em đi tất cả các nơi bạn bè và giới thiệu là con gái của bố mẹ. Và cái thay đổi đầu tiên đấy có thể nói là vào năm ngoái, khi mà bố mẹ em bắt đầu sửa danh bạ, từ sửa tên thật của em là Đạt thành con gái. Cả hai bố mẹ đều sửa danh bạ ấy, chị, là sửa thành con gái, sửa cái từ cuộc gọi của mình là con gái. Và cảm giác ấy nó rất là hạnh phúc. Và đến năm nay
thì bắt đầu là thật sự là em được chấp nhận 100%. Chấp nhận 100%. Nhờ cái mấu chốt là cái talk show Người Phụ Nữ Hạnh Phúc đó, bố em trên truyền hình bố em cũng có nói là rất là mong những bậc phụ huynh giống như tôi hãy chấp nhận Ngọc Hà và chấp nhận những người chuyển giới khác để cho các con của mình luôn được hạnh phúc, bởi vì các con xứng đáng được điều đó.